Xin chào mọi người, đây sẽ là một câu chuyện vô cùng bình thường của một chàng trai muốn có căn nhà nhỏ cho riêng mình. Tôi đã 35 tuổi đầu rồi đó, quê ở Nghi Xuân, vùng Giang Tây. Câu chuyện của tôi là từ bỏ tất cả mọi thứ tại thành phố, một mình về quê dựng căn nhà nhỏ cho mình. Thời gian ở thành phố quanh đi quẩn lại mấy năm qua. Có công việc, có tình yêu, rồi cả chia ly, du lịch chữa lành một mình. Cũng có những chuyện từng cố gắng hết mình vượt qua. Nhưng chỉ như một cái thoáng qua, veo cái đã chạm vào ngưỡng tuổi đầu 3 rồi, nhưng lại chẳng làm nên trò chống tích sự gì cả. Dường như có một xiềng xích vô hình nào đó đang giữ chân bạn lại, chẳng cách nào thoát ra, cũng chẳng thể nào gỡ được. Chẳng thể bám trụ ở thành phố, người ta tự khắc sẽ nghĩ tới quay lại cố hương. Nói thẳng ra thì việc chọn quay trở về quê chỉ là một cách chạy trốn. Bởi vậy mà tôi bắt đầu con đường 3 năm cải tạo lại căn nhà cũ. Thực ra, từ trước tới nay tôi vẫn luôn muốn có một căn nhà nhỏ có sân vườn cho chính mình. Nhiều năm bôn ba bên ngoài như vậy, mọi thứ chỉ còn lại những suy nghĩ vu vơ. Bây giờ tôi về quê cải tạo lại căn nhà cũ đã lâu chẳng có người ở. Tự học đồ họa để có thể dựng được mô hình 3D của căn nhà. Chắc mất tầm 1 tháng tôi đã dựng được mô hình cơ bản của nó rồi. Tôi cũng tự học cách đốn gỗ trên rừng về. Không có người trợ giúp cùng, chắc cả cái cây này vác tới chớt mới vác về được. Cây này phần ngọn chắc đường cũng phải cỡ 20 cm đó. Còn phần gốc này thì tôi đảm bảo phải tầm 35 đến 40 cm. Đại khái thì gỗ thịt nặng này không có dụng cụ hỗ trợ thì vác được về nhà cũng là chuyện khó khăn đó. Tôi đành nhờ một bác trong thôn qua giúp tôi nhấc nó lên vai. Dẫu sao thì vẫn phải vác về thôi. Từ trên núi về được tới nhà cũng là cả một chặng đường dài. Tôi cứ một bên vừa học làm gỗ, một bên thì thực hành luôn. Lúc mới bắt đầu cải tạo ngôi nhà này từ 3 năm trước, trong tay chỉ có vẻn vẹn 8.000 tệ, tầm 30 triệu Việt Nam đồng. Muốn cải tạo nhà vốn dĩ là chẳng có cửa. Hơn nữa mọi người cũng chỉ nghĩ rằng tôi đang nói chơi chơi thôi, nên cũng chẳng ai tán thành hết. Bởi vì không đủ tiền, nên chỉ có thể tự mình động tay chân đi cải tạo lại nhà. Để tránh nền nhà bị ẩm thấp, nên cần phải làm nền cách mặt đất một khoảng. Trời mấy ngày làm móng cách nền mưa tầm tã, liền mấy ngày mới tạnh ráo, nên giờ tôi mới có thể đi làm khung trụ chính của nhà được. Sau khi cắt các đầu gỗ thành mộng nối và dựng lên thì ghép các đầu mộng gỗ lại. Công việc này nếu thực hiện một mình đòi hỏi phải thật cẩn thận và chắc chắn. Sau khi ghép mộng và dựng thành khung cơ bản thì cố định lại một lần nữa. Khu nhà 4 góc đã dựng được thành hình. Giờ cần bổ sung thêm các cột kèo đỡ khác để bộ khung được chắc chắn nhất. Sau khi xử lý xong phần khung thì chuyển qua làm phần mái nhà. Khung của phần mái dựng theo kiến trúc hình tam giác đều tạo độ thoải dẫn nước. Lắp mái nhà đầu tiên là dùng gỗ bản làm đáy và cố định vào bộ khung. Sau khi lắp trọn vẹn phần mái chúng ta sẽ được thành phẩm như này. Phần tường cũ còn xây cao hơn tới gần mái. Một nửa ngôi nhà sử dụng tường bằng gạch đã hoàn thiện. Tiếp tục lót thêm cho mái nhà một lớp xốp và tạo thêm khung gỗ để ráp ngói. Ngói được sử dụng là loại ngói đỏ vát cong như này. Nửa còn lại của nhà sẽ sử dụng kính và gỗ để hoàn thiện nốt. Như vậy sẽ có một khu riêng để ngồi ngắm bên ngoài với ánh nắng tràn đầy. Cửa chính sử dụng là loại cửa kéo xếp sang hai bên. Sử dụng loại này sẽ gọn và tiết kiệm được không gian của ngôi nhà hơn. Vì tiện một công làm nên những chỗ khác cũng ráp lưng cửa lên tường. Từng miếng gỗ đều do tôi tự học và tự tay cắt xẻ, và được sử dụng để làm thành sàn gỗ cho ngôi nhà. Khi lắp xong thì quét vết ly chống nấm mốc lên bề mặt. Tôi cũng dựng một căn gác xếp nhỏ ở trong nhà để làm chỗ ngủ. Tất nhiên là phần nền cũng được làm bằng gỗ rồi. Xung quanh nhà theo mô hình 3D sẽ là một hàng rào nhỏ bao quanh để tạo không gian riêng tư. Tôi sử dụng tre làm nguyên vật liệu chính cho hàng rào này. Chỉ cần chè đều và cố định lại là được. Cứ như vậy từng chút một. Thời gian cứ thấm thoát như thoi đưa, từ mùa hè đến mùa đông. Lại tiếp tục từ mùa đông chuyển qua mùa hè. Cũng không biết trải qua bao nhiêu đêm ngày, đổ ra bao mồ hôi lao động. Căn nhà gỗ nhỏ của tôi từng chút một được hình thành trước mắt của tôi. Nói thế nào được nhỉ? Cuối cùng cũng có chút hy vọng rồi. Nhưng khó khăn thực sự chỉ mới bắt đầu. Tiền tiêu hết rồi thì việc cải tạo chẳng thể nào tiếp tục được. Một mình bước trên con đường phía trước này thật sự có chút mệt mỏi rồi. Tôi đã từng nghĩ đến việc từ bỏ. Bước qua cái tuổi đầu 3 rồi, vậy mà lại chẳng có chuyện gì làm nên hồn hết. Thật sự là một người yếu kém, nhưng tôi không muốn bỏ cuộc lúc này. Tôi không muốn hy vọng bùng lên rồi lại bị dập tắt hoàn toàn nữa. Tôi muốn làm cho hoàn thiện công việc này, như vậy mới khiến cho bản thân không còn hối hận gì nữa cả. Đúng thời điểm tôi muốn bỏ cuộc ấy, thì công việc làm vlog bắt đầu có thu nhập. Nhờ có những nguồn thu đó mà tôi lại bùng lên ý chí mạnh hơn.
tự mình chát xi măng, tự mình lắp đường điện nước, cứ vừa cải tạo vừa quay lại video, có thu nhập liền đầu tư cho việc cải tạo nhà. Cứ từng bước một, sau đó có nhà vệ sinh, vòi hoa sen. Lắp ráp xong chiếc giường, như vậy là có được căn phòng cho chính mình rồi. Thêm được bộ ghế sofa trong phòng khách nữa. Sắp xếp lại đồ đạc rồi thêm một chậu cây xanh. Sau khi có thêm cái ghế sofa thì tôi cảm thấy ngôi nhà đã có không khí của chữ nhà rồi. Lười biếng chút có thể nằm nhòi người trên sofa nghỉ ngơi. Những ngày nắng đẹp nhìn ngắm ánh mặt trời chảy đầy dưới sân. Ngày mưa ngồi yên tĩnh lắng nghe từng giọt mưa tí ta tí tách. Cái gọi là hạnh phúc có lẽ chỉ đơn giản như vậy thôi. Để tiết kiệm tiền thì tôi làm kệ bếp bằng gạch và xi măng. Sau đó bếp được cải tạo hoàn thiện rồi. Có chút khói lửa cái là căn bếp đem lại không khí yên ấm hơn. Sau đó tôi tiếp tục lát nốt sàn gạch men cho căn bếp, tự mình mày mò và sử dụng các thiết bị đo đạc. Hôm bên tôi được tặng một chiếc tủ cạnh bàn ăn. Trước khi xếp đồ, thời gian tới tôi sẽ cải tạo lại trong sân nhà. Để bằng phẳng sẽ làm nền xi măng cát đá, lối đi sử dụng đá tảng lớn. Một số chỗ sẽ trồng cây và phủ cỏ lên trên bề mặt. Sân vườn sẽ trở thành dáng vẻ tối giản xanh mát. Khu vực này tôi dự tính dựng thêm một lán nhỏ ngồi uống trà ngắm cây. Nguyên vật liệu chính vẫn là sử dụng gỗ và làm cách mặt đất để tránh bị ẩm mốc. Phía lối vào hai bên cổng nhà được trồng thêm rất nhiều cây và hoa. Lán nhỏ ngồi uống trà dựng xong trông sẽ như vậy thôi. Xuân qua thu tới, thời gian luân chuyển, tôi cũng dần dần làm các vật dụng còn lại trong nhà. Căn nhà sơ sài dần dần có hơi ấm sức sống. Mặc dù rằng thời gian bỏ ra có chút chậm chạp, nhưng ngày qua ngày lại tốt hơn một chút. Giống như việc chúng ta đều kiên trì làm một việc gì đó, chăm sóc cây cối, nuôi một bé thú cưng. Sau cùng người trồng cây sẽ có được trái ngọt. Mọi thứ đều có bắt đầu và trải qua một chặng hành trình dài mới có được kết quả. Dục tốc bất đạt, vậy nên đừng bao giờ bỏ cuộc giữa chừng. Căn phòng ngủ của tôi đã hoàn thiện đồ nội thất, cũng có một chiếc giường mới. Tôi nghĩ sẽ cần bổ sung một tủ kệ để đồ nho nhỏ phía dưới chân giường. Sử dụng gỗ màu nâu nhạt hài hòa cùng màu của tủ quần áo nhé. Phòng khách cũng là một kệ tủ thấp để đồ ngay dưới máy chiếu. Trước khi cải tạo, sau khi cải tạo, giờ tôi đang tiếp tục làm thêm các kệ tủ để đồ cho căn các xếp nhỏ. Loại kệ tủ có chiều rộng 1 mét vuông với 2 tầng rất phù hợp. Nếu cần thiết thì chỉ việc xếp thêm tủ lên phía trên là có thêm tủ rồi. Trở thành chiếc tủ theo mô hình trưng bày kết hợp. Vì gác xếp trở thành nơi tôi làm việc nên sẽ cần có một chiếc bàn. Kết hợp thêm màu sắc của cây xanh rất có phong cách trung cổ. Để có được màu sắc sậm màu như vậy, tôi dùng lửa để hơ qua các bề mặt. Vậy nên hầu hết các tủ gỗ sẽ tạo được sắc đậm và cũng như tôi mong muốn. Có điểm lưu ý là về kết hợp màu sắc. Cần có sự chuyển đổi từ nhạt sang đậm nếu cùng tông màu gỗ nâu gỗ. Tránh việc chỉ làm các màu nội thất sậm sẽ khiến căn nhà trở nên bị tối u ám quá. Bởi vậy mà kết hợp hài hòa của các sắc độ khác nhau sẽ tạo cảm giác mượt mà hơn. Hãy cùng tôi ngắm lại thành của căn cassette này nhé. Còn đây là khu vực cổng vào nhà trước khi được cải tạo lại. Sau 3 năm, cuối cùng tôi đã làm được việc mà mình mong muốn. Căn nhà có sân vườn nhỏ của tôi cuối cùng đã hoàn thiện. Cuối cùng tôi đã có một ngôi nhà thực sự của riêng mình. Không bao giờ phải lang thang trong thành phố. 3 năm về quê an tĩnh lại, tôi học cách chấp nhận bản thân mình. Không còn cố chấp nữa, ngay từ khi bắt đầu với sự mờ mịt. Cho tới hiện tại đã có niềm hy vọng vào tương lai, tôi chắc chắn sẽ ngày càng tốt hơn. Căn nhà được cải tạo hoàn thiện, cũng như giúp tôi được tái sinh trở lại. Cuộc sống dường như đã bước sang giai đoạn tiếp theo, từ nông thôn lên thành phố. Rồi lại từ thành phố quay lại nông thôn. Nhận ra rằng cuộc sống dù ở bất cứ nơi nào, cũng không phải tất cả đều thành công rực rỡ. Cuộc sống ấy chỉ đơn giản là được nấu cơm ăn 3 bữa mỗi ngày mà thôi. Có ngày nắng đẹp cũng sẽ có ngày mưa vắng vẻ. Bởi vậy chúng ta chỉ cần bình tĩnh đón nhận. Ngày gió nghe hơi thở của đất trời, ngày mưa lặng nhìn từng giọt nước mắt của trời xanh. Đừng vì bất kỳ chuyện gì mà lo lắng. Cuộc sống là tự mình tìm ra lối đi riêng. Vì chỉ có tại những bước ngoặt trong cuộc sống mới cho chúng ta càng nhiều cơ hội thay đổi hơn. Không ngừng tiếp cận với vô vàn những thứ mới mẻ bên ngoài thế giới.
mới có thể giúp chính bản thân mình trở nên mạnh mẽ hơn. Đừng sợ gì cả, hãy để bản thân yêu và được yêu, được sống và cảm nhận về những tổn thương. Đó mới chính là dư vị của cuộc sống mà con người cần trải qua. Xuân, hạ, thu, đông rồi lại xuân. 4 mùa hoa nở chẳng trùng phùng. Ly biệt chưa chắc là không bao giờ gặp lại, thất bại chưa chắc là kẻ thua cuộc hay yếu kém. Đôi khi phải trải qua một đường vòng chúng ta mới tìm được đúng con đường mình cần đi. Không sợ không tìm thấy, chỉ sợ không bao giờ có sự bắt đầu. Các bạn đừng quên bấm follow Easy House, thích video và bật chuông đăng ký để nhận thông báo khi video mới lên nhé.